Người đàn ông giật mình tỉnh giấc trong giấc mơ, anh ta vội vàng ngồi dậy nhìn, chỉ thấy dòng nước phía trước bỗng chốc trở nên chảy xiết. Người đàn ông sợ hãi đến mức không còn nghĩ đến việc ngủ, vội vàng cầm lấy mái chèo, cùng với đồng bạn tranh thủ từng giây từng phút để đưa chiếc bè vào bờ. Nhưng mọi thứ đã quá muộn, dù họ đã cố gắng hết sức, nhưng trước sức mạnh của thiên nhiên, tất cả chỉ là vô ích. Chiếc bè trong dòng nước chảy xiết, lao đi mất kiểm soát, càng khiến người ta cảm thấy rùng mình là, ở giữa dòng sông phía trước, có một tảng đá khổng lồ đứng sừng sững, nếu va phải cái này, hậu quả không thể tưởng tượng. May mắn thay, dưới cú va chạm mạnh mẽ như vậy, chiếc bè lại kỳ diệu không bị hư hại. Hai người tuy sống sót một cách may mắn, nhưng xung quanh đều là dòng nước chảy xiết, bất cứ lúc nào cũng có thể bị dòng nước cuốn trôi. Để sống sót thì phải trở về bờ, nhưng người đàn ông thì hoàn toàn không biết bơi. Đồng bạn lập tức đưa ra một quyết định liều lĩnh, anh ta đề nghị mình sẽ bơi về bờ trước, rồi tìm cách kéo người đàn ông lên. Nói xong, liền không do dự nhảy vào dòng nước chảy xiết. May mắn là anh ta bơi rất giỏi, sau khi vật lộn với dòng nước, cuối cùng cũng an toàn trở về bờ. Người đàn ông trong dòng nước ngay lập tức thấy hy vọng, vội vàng kêu cứu. Đồng bạn thấy vậy, liền bảo anh ta giữ bình tĩnh, bảo anh ta ném dao chặt từ thuyền qua, để dùng dao chặt cành cây thực hiện cứu hộ. Nhưng không ngờ ngay lúc người đàn ông lấy dao, một dòng nước chảy xiết bất ngờ cuốn trôi chiếc bè. Người đàn ông không kịp trở tay, liền rơi thẳng xuống nước. Người đàn ông vốn sợ nước, ngay lập tức bị dọa đến mất hồn mất vía, bản năng khiến tay chân anh loạn xạ, anh hoàn toàn không thể giữ thăng bằng, cơ thể bị dòng nước chảy xiết cuốn đi lộn xộn. May mắn thay, trong lúc nguy cấp, anh đã may mắn nắm được một tảng đá lởm chởm trong dòng sông, nhờ đó, anh tạm thời giữ được cái mạng. Anh nằm trên đá, cố gắng bình tĩnh lại, anh nhận ra mình đã không còn xa bờ. Người đàn ông không dám chần chừ thêm, anh nhanh chóng lấy hết can đảm bơi trở lại bờ. Sự cố bất ngờ này đã khiến người đàn ông kiệt sức, thậm chí tồi tệ hơn, anh đã không biết mình bị dòng nước cuốn đi xa bao nhiêu. Đồng bạn cũng đã biến mất không dấu vết. Trong khu rừng nguyên sinh này, chỉ dựa vào bản thân để sống sót, chắc chắn là một thử thách tận tử, nhưng bây giờ không có thời gian để suy nghĩ nhiều, anh phải leo lên bờ kè dốc này trước, ở lại trong thung lũng này, không biết lúc nào sẽ bị lũ quét bất ngờ cuốn đi. Nhìn thấy anh sắp leo lên được rồi, không ngờ chân dưới bỗng trượt, cả người lập tức trượt xuống. May mắn là anh phản ứng kịp thời, nắm chặt một tảng đá, nhờ vậy mà tránh được việc bị nghiền nát. Sau khi bình tĩnh lại một chút, người đàn ông lại bắt đầu leo lên tiếp, có bài học từ những gì vừa xảy ra. Lần này anh tỏ ra cực kỳ cẩn thận. Chẳng bao lâu sau, anh đã leo lên bờ sông một cách thuận lợi, và thử thách sinh tồn này thực sự bắt đầu từ khoảnh khắc này. Anh đang ở trong rừng nguyên sinh mênh mông, trước khi xác định được phương hướng, anh hoàn toàn không dám liều lĩnh. Khi đêm đến, người đàn ông chỉ còn cách tạm nghỉ ngơi, nhưng thời tiết trong hoang dã thay đổi thất thường, một cơn mưa như chút nước bất ngờ ập đến. Người đàn ông chỉ biết trốn dưới một cái hang trên vách đá, cuối cùng cũng bắt đầu hối hận, không nên nhất thời bốc đồng cùng đồng bạn đến khám phá rừng nguyên sinh này. Sáng sớm hôm sau, anh ta bị đánh thức bởi một âm thanh nước lạ, vội vàng chạy theo âm thanh để kiểm tra, không ngờ lại là chiếc ba lô của mình đang bị dòng nước cuốn trôi xuống. Đối với người đàn ông này, chắc chắn là phao cứu sinh. Anh ta lập tức đứng dậy và đuổi theo, nhìn chiếc ba lô sắp bị cuốn đi xa, người đàn ông không khỏi lo lắng. Trong lúc cấp bách, anh ta liền nhảy xuống để nắm lấy chiếc ba lô. Sau khi lấy được ba lô, người đàn ông không dám dừng lại, vội vàng bơi trở lại bờ. Mặc dù vừa rồi rất nguy hiểm, nhưng mọi thứ đều rất đáng giá. Sau khi trở lại bờ, người đàn ông vội vàng lấy ra một cuốn sổ từ ba lô. Đây là di vật duy nhất ông để lại cho anh. Thấy cuốn sổ còn nguyên vẹn, anh mới thở phào nhẹ nhõm, nghỉ ngơi một chút. Người đàn ông liền đeo ba lô lên, quyết định trước tiên đi tìm đồng bạn. Nhưng dù anh đã tìm khắp xung quanh, thậm chí còn gọi to, trong khu rừng này dường như chỉ còn lại một mình anh cô đơn. Theo thời gian trôi qua, người đàn ông cũng bắt đầu rơi vào tuyệt vọng. Cuối cùng, anh mệt mỏi ngồi bệt xuống đất. Lúc này, anh buộc phải chuẩn bị cho những điều tồi tệ nhất. Đồng bạn có lẽ đã rời khỏi đây từ lâu, nếu muốn ra ngoài, thì chỉ có thể dựa vào bản thân. Nghĩ đến đây, anh vội vàng lấy bản đồ trong túi ra. Sau khi xác định vị trí của mình, anh lên kế hoạch cho lộ trình. Nếu muốn sống sót, anh phải tìm mọi cách để thoát khỏi khu rừng này. Người đàn ông âm thầm cổ vũ bản thân trong lòng. Anh quyết tâm bước lên con đường trở về chưa biết trước. Mới đi ra không xa, những quả dại rơi trên đất đã thu hút sự chú ý của anh. Người đàn ông ngẩng đầu nhìn lên, chỉ thấy cành cây đầy những quả dại. Anh đã đói cồn cào từ lâu, hoàn toàn không nghĩ ngợi nhiều. Anh ta vội vàng leo lên để hái trái, nhưng chưa kịp hái được trái nào, thì bỗng phát hiện trong lỗ cây có một con rắn độc đang cuộn tròn. Mặc dù bị hoảng sợ, nhưng anh ta rất rõ ràng về tình huống hiện tại. Nếu không có thức ăn để lấp đầy bụng, thì anh ta rất khó để ra khỏi khu rừng nguyên sinh này. Để có thể sống sót, thì phải vượt qua nỗi sợ hãi, huống chi đó chỉ là một con rắn nhỏ mà thôi. Nghĩ đến đây, người đàn ông lấy hết can đảm leo lên cây một lần nữa. Nhân lúc con rắn chưa kịp phản ứng, anh ta kéo nó ra và ném xuống đất. Sau đó, anh ta nhấc một viên đá lên và đập mạnh xuống. Để sống sót, người đàn ông buộc phải chọn giết chết con rắn. Đêm trong rừng nhanh chóng lại đến. Người đàn ông đi bộ cả ngày cũng phải chuẩn bị nghỉ ngơi. Anh ta tìm vài chiếc lá rộng, trải chúng vào giữa các nhánh cây. Sau đó, anh nằm xuống và muốn đi vào giấc ngủ. Nhưng những người đã từng ở trong rừng sâu núi thẳm đều biết, việc một người qua đêm ở nơi như thế này, thực sự khiến người ta cảm thấy sợ hãi. Người đàn ông khó khăn lắm mới ngủ được. Một tiếng động lạ đột ngột làm anh giật mình tỉnh giấc trong giấc mơ. Điều này khiến người đàn ông lập tức căng thẳng.
Âm thanh thật sự rất chân thực, chắc chắn không phải là ảo giác. Anh cầm đèn pin và nhanh chóng kiểm tra xung quanh. Ngay lúc đó, một bóng đen bất ngờ lướt qua từ bụi cỏ bên cạnh. Người đàn ông không khỏi trở nên căng thẳng hơn. Anh vội vàng đặt đèn pin xuống. Sau đó, anh lấy bình ga và bật lửa ra từ trong túi, sẵn sàng đối phó với những cuộc tấn công bất ngờ. Rất nhanh, hình dáng của một con hổ xuất hiện trong bụi cỏ. May mắn thay, ngọn lửa đã làm con hổ sợ hãi và bỏ chạy, nhưng người đàn ông không dám chút nào lơ là. Anh đã trải qua một đêm căng thẳng. Sáng hôm sau, rất sớm, anh lập tức rời khỏi nơi đầy rẫy rắc rối này, tiếp tục tiến về phía trước. Không biết đã đi bao lâu, anh ta đột nhiên phát hiện một vết cắt trên cành cây gãy, rõ ràng là bị chặt đứt bằng dao. Điều này cho thấy nơi này chắc chắn đã có người đến. Trong lòng người đàn ông bỗng bùng lên hy vọng, anh ta vội vàng hô to và tiến về phía trước. Lại không biết đã đi bao lâu, người đàn ông đột nhiên phát hiện dưới đất có 2 quả trứng chim. Điều này thật sự khiến anh vui mừng hơn cả trúng xổ số. Người đàn ông không chần chừ mà nhặt lên và uống ngay. Đã có bữa ăn đầu tiên trong ngày. Sau khi có sức lực, bước chân của người đàn ông cũng nhanh hơn nhiều. Nhưng rất nhanh, anh bị cảnh tượng trước mắt làm cho sững sờ. Chỉ thấy phía trước đất đai hỗn độn, rõ ràng, những người đã đến đây sớm đã bị thú dữ tấn công, mãi mãi ở lại trong khu rừng này. Kết quả như vậy khiến người đàn ông cảm thấy vô cùng sụp đổ. Hy vọng vừa mới nhen nhóm đã lập tức tan vỡ. Anh ta tuyệt vọng ngồi trên mặt đất khóc lóc. Thật sự không ngờ rằng cuộc chiến sinh tồn lại khó khăn đến vậy. Anh ta thật sự sợ rằng mình sẽ không thể tiếp tục. Sau một thời gian dài, anh ta mới bình tĩnh lại. Anh ta xốc lại ba lô và tiếp tục tiến bước. Dù thế nào đi nữa, chỉ có tiếp tục đi mới có hy vọng. Không biết đã đi bao lâu, người đàn ông lại có một phát hiện bất ngờ. Trên mặt đất phía trước bỗng xuất hiện một dấu chân. Anh ta cảm thấy thật không thể tin được. Theo bản năng, anh ta nghĩ rằng đồng bạn đã tìm đến. Vì vậy, anh ta vội vàng gọi to, nhưng đã gọi một hồi lâu, vẫn không nhận được một chút phản hồi nào. Và ngay lúc đó, anh ta lại bất ngờ thấy một vỏ trứng quen thuộc trên mặt đất. Anh ta lập tức nhận ra tình hình không ổn. Anh ta vội vàng nâng chân lên để so sánh với dấu chân đó. Dấu chân quả thật là do chính mình để lại. Điều này cho thấy anh ta đã hoàn toàn lạc lối. Anh lại đi về chỗ cũ. Người đàn ông lúc này chỉ cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Dưới sự sụp đổ cảm xúc, anh ta cầm ba lô lên và bắt đầu đập mạnh. Không, đồ ngốc. Qua một lúc lâu, người đàn ông cuối cùng cũng đã bình tĩnh lại. Lúc này mới nhớ ra, để muốn rời khỏi rừng, chỉ cần đi theo dòng sông là được. Anh ta tự mắng mình là một kẻ ngốc. Bây giờ mới nhớ ra. Sau đó anh ta lấy lại tự tin, bắt đầu đi về hướng dòng sông. Nhưng trên bầu trời nhanh chóng lại có sấm chớp. Sau đó lại đổ mưa như chút nước. Điều này chắc chắn khiến con đường tiến lên của anh ta trở nên khó khăn hơn. Nhưng anh ta không dừng lại, nghiến răng, cố gắng đi trở lại bờ sông, ngay lập tức tìm một chỗ kín đáo để nghỉ ngơi. Mặc dù ngày hôm đó rất mệt mỏi, nhưng cuối cùng cũng thấy một chút hy vọng. Sau khi tỉnh dậy vào ngày hôm sau, người đàn ông nằm trên vết nứt của đá, muốn uống vài ngụm nước suối ngọt ngào, nhưng đột nhiên nghe thấy tiếng máy bay ầm ầm trên bầu trời. Điều này khiến anh ta vô cùng phấn khích. Anh vội vã vẫy chiếc vải bạt màu đỏ, anh bắt đầu hét to, nhưng chiếc máy bay đó không hề có phản ứng gì, nó nhanh chóng biến mất khỏi tầm nhìn. Nỗi tuyệt vọng lại trào dâng trong lòng, anh quỳ gục xuống đất, anh thở dài về sự khó khăn của cuộc sống. Anh không biết mình đã vật lộn trong khu rừng này bao lâu rồi, nhưng cho đến bây giờ vẫn chưa thấy một chút cơ hội sống sót nào. Anh co ro một mình ở đó, trong lòng anh không thể bình tĩnh lâu được, nhưng để có thể sống sót, anh chỉ có thể nghiến răng tiến về phía trước, nhưng do thiếu thốn thức ăn trong thời gian dài, cộng thêm việc vượt qua núi rừng suốt chặng đường, người đàn ông lúc này, cả về thể chất lẫn tinh thần, đã gần như đến bờ vực sụp đổ. Anh chỉ vô thức chạy về phía trước, toàn thân người đàn ông đã lảo đảo không đứng vững, ngay cả ý thức cũng từ từ rơi vào mơ hồ, nhưng nguy hiểm thì liên tiếp xảy ra. Người đàn ông bỗng nhiên bước hụt một chân, toàn bộ cơ thể ngay lập tức rơi vào một vùng đầm lầy. Sự cố bất ngờ cũng khiến anh ta lập tức tỉnh táo. Anh ta vội vàng vùng vẫy không ngừng để thoát ra, nhưng càng động đậy nhiều thì càng bị sa lầy sâu hơn. Chẳng bao lâu sau, anh ta chỉ còn lại cái đầu nổi lên bên ngoài. Hoảng sợ, người đàn ông lập tức dừng lại, không dám hành động bừa bãi nữa. Cảm giác mệt mỏi chưa từng có ập đến ngay lập tức, anh ta quyết định cứ như vậy mà ngủ say. Không biết đã trôi qua bao lâu, người đàn ông cuối cùng cũng tỉnh lại, phát hiện ra mình vẫn may mắn còn sống. Anh ta vội vàng quan sát xung quanh, thấy có một cành cây có lá vươn tới trước mặt mình. Người đàn ông nhanh chóng dùng sức kéo tay ra khỏi bùn. Sau đó, anh ta cố gắng nắm chặt cành cây đó. Đây là cơ hội sống sót duy nhất của anh. Người đàn ông tỏ ra rất cẩn thận, sợ rằng chỉ cần một chút bất cẩn sẽ làm gãy cành cây. Anh từ từ thử nghiệm, nhích từng chút một. May mắn thay, cành cây đủ chắc chắn. Cứ như vậy, cuối cùng, anh đã thành công leo ra ngoài. Chỉ có điều cái ba lô đó lại rơi xuống đầm lầy, nhưng anh đã kiệt sức từ lâu, càng không dám mạo hiểm lại gần bãi bùn, cả người như một quả bóng xì hơi ngã xuống đất. Lúc này, anh chỉ cảm thán rằng mình vẫn may mắn sống sót, thậm chí còn tồi tệ hơn, do lâu ngày không ăn uống, người đàn ông đã đến mức kiệt sức, bất cứ lúc nào cũng có thể chìm vào giấc ngủ sâu, nhưng ham muốn sống mãnh liệt lại nhắc nhở anh không được dễ dàng từ bỏ. Anh cố gắng mở to mắt, thấy trên cây phía trước đầy kiến lửa. Trong lúc tuyệt vọng, anh ta bỗng nảy ra một ý tưởng, chỉ thấy anh ta cố gắng leo xuống dưới gốc cây, sau đó đứng dậy và cởi áo của mình. Người đàn ông đã gầy gò vì đói, nhưng bây giờ anh ta không thể nghĩ nhiều như vậy. Anh ta trước tiên cố gắng kéo quần lên, sau đó nắm chặt vào thân cây, bắt đầu lắc lư một cách điên cuồng. Sau khi những con kiến lửa rơi lên người anh, bắt đầu cắn xé một cách điên cuồng, người đàn ông đau đớn đến mức nghiến răng, không ngừng kêu la. Adrenaline trong cơ thể nhanh chóng tăng vọt, ngay lập tức kích hoạt toàn bộ tiềm năng của cơ thể. Nhân lúc cơn đau này,
Người đàn ông dồn sức chạy đến bờ sông, sau đó lại thu thập những cây khô gần đó và tạo ra tín hiệu cầu cứu trên bãi sông, hy vọng sẽ được máy bay tìm kiếm nhìn thấy. Sau khi hoàn thành tất cả những điều này, người đàn ông cuối cùng cũng mệt mỏi ngã xuống, nhưng anh ta biết rõ cơ hội được cứu của mình vẫn rất mờ mịt, và ngay lúc đó, người đàn ông đột nhiên phát hiện, chỉ có con rùa đang chật vật bò giữa những viên đá. Anh ta đói cồn cào, vội vàng nhặt một viên đá, nhưng anh ta đã do dự một lúc lâu, cuối cùng vẫn không ném về phía con rùa. Nhìn con rùa đang gặp khó khăn, anh ta dường như nhìn thấy chính mình. Sau đó, người đàn ông nhìn lên bầu trời và từ từ ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau khi trời sáng, một chiếc thuyền nhỏ đã theo dòng nước tìm đến đây. Người đến chính là đồng bạn đã thất lạc nhiều ngày với anh. Trong những ngày qua, anh ta cũng chưa bao giờ ngừng tìm kiếm tung tích của người đàn ông, luôn cảm thấy người đàn ông chắc hẳn vẫn còn sống, nhưng mỗi lần thấy một chút hy vọng thì lại kết thúc bằng sự thất vọng. Thời gian đã trôi qua lâu như vậy, có lẽ anh ta cũng đến lúc phải từ bỏ. Ngay khi anh ta chuẩn bị lên thuyền rời đi, người đàn ông trong giấc mơ giật mình tỉnh giấc vì tiếng động. Anh ta cố gắng ngẩng đầu nhìn, vừa lúc thấy bóng dáng đồng bạn rời đi, người đàn ông dùng hết sức lực để đứng dậy, bản năng muốn kêu cứu, nhưng lại phát hiện ra rằng cổ họng mình không thể phát ra bất kỳ âm thanh nào. Nhìn đồng bạn ngày càng xa, người đàn ông cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Jason, Ben, Jason. Cứ như vậy, người đàn ông đã chịu đựng 21 ngày trong rừng Amazon, cuối cùng nhờ vào ý chí kiên cường của mình, đã trụ được đến lúc sống sót.